Để bắt đầu chương trình em gửi đến anh chị em ba câu tăng cổ. Alo. Tất xưa thì hoa phổ quá hồn dọc phố, đất tay có tạo nợ nào xuôi chi, làm cho trái đạo lớn thường. Anh em sao chẳng nam tử trở nên nhân tình chồng vợ, lỗi lầm nên cất bước ra đi. Nàng đã sanh được một hài nhi, năm tháng dài dào cha trong ngóng mơ bóng chàng hình dạng chưa phai, nào đâu biết con thơ dài ngờ đâu nhân chưa gặp lại, khi dòng nhớ ấp mộng tâm sự não nề thâu canh hồng nhan bạc phận ngầm ngùi tuổi thân, chẳng ai cay đắng mặn nồng để con qua đa trong chồng. Rồi có những đêm trăng tu bát ngát, em sẽ là ngọn gió hiu hắt ru anh dịu dật giấc mơ buồn. Sóng vỗ lao sao mở tóc anh yêu bồng, khi anh thức giấc em xin làm người cô độc, dẫn anh đi về trên lối nhỏ tình là dòng sông cho anh tâm mang, là dòng mây theo dõi bước anh đi, là đón hướng dưới một khối tình si suốt kiếp trong đời ước định anh rực sáng. Dòng sông ngắm mình qua xa mạc, là cơn mưa rào tươi mát hồn anh, là kẻ trọn đời suốt kiếp yêu anh, tình yêu duy nhất em đã trao cho anh rồi đó. Em với anh cùng chung nhịp thở như lá chung cành chim liền còn gần em được nữa, em xin làm hạt bụi giữa gió, là dần phiêu lãng tìm bóng người yêu khắp biển rộng trời cao, để đêm đêm em hỏi những gì sao ở trên cao.
là bảo với em con đường duy nhất, nếu tình yêu ta sẽ gặp lại nhau. Dù yêu là chịu khổ đau, bước chân đã